Chuyện người già và dòng nước. Một buổi sáng mùa hè, một người trẻ tuổi đi ngang qua một con sông chảy xiết. Anh thấy một ông lão râu dài, dáng gầy gò đang ngồi thiền bên bờ nước. Người trẻ hỏi: "Thưa lão bá, nước sông này xiết như vậy, sao người không sợ nó cuốn trôi?" Ông lão cười: "Ta không chống lại dòng nước, ta thuận theo nó." Người trẻ khó hiểu: "Thuận theo nó? Nếu nó cuốn ngài đi thì làm sao?" Ông lão chỉ vào dòng nước rồi nói chậm rãi: "Nước mềm mại nhưng không gì phá được đá cứng hơn nó. Người đời thường muốn thắng người khác, cưỡng lại nghịch cảnh, nhưng như thế chỉ khiến tâm mệt mỏi. Khi ta rơi vào dòng nước, ta không vùng vẫy, ta thả lỏng, để dòng đưa ta đi, rồi tự nhiên sẽ có chỗ cạn mà đứng lên." Rồi ông lão chỉ vào bụi trúc bên bờ. "Trúc mềm, nên gió thổi qua mà không gãy. Người biết mềm là mạnh, lùi là tiến, thua là thắng, mới là người sống thuận theo đạo." Người trẻ im lặng, cúi đầu thật sâu trước ông lão.